Okay, welcome back to học toán tiếng Anh ha. So it's been pretty long time since the last video for grade 9 because there have been so many things going on. I've been very busy and with school and college and and my marriage. So yeah, so recently I made my decision of coming back and start making video with ninth grade. I remember that I started a video with 6, 7, 8, 10, 11 also. But I think ninth grade is very important. And so I'm going to start again with the ninth grade. And I also remember last time we talked about radical expression, how to simplify radical expression. And we learned the formula, the multiplication property of radical expression. When you take radical of the product, it equal to the product of two radical. So today I will continue with that lecture about radical expression. Then I'll give you example of a simplify a radical expression. And by the end of the lecture, the video today, I will also talk about khử căn thức, khử căn mẫu số, or tiếng Anh we call it rationalization. What's it mean by a conjugate? Okay, so let's get started. Okay, so let me share the screen first. I'm sorry. So I have very bad allergies, so please bear with me a little bit. Okay. Okay. So let's continue with the next part of radical. So on the first part of the video today, we talked about dividing rule of radical expression. Okay. Nếu mọi người không còn nhớ thì expression we call là biểu thức ha. Biểu thức. Okay. Okay, so I'm going to divide this paper into half. So on the right hand side again, I'm going to write all the vocabulary that you need for the lecture today. And I want you to memorize all of them. Okay. The dividing rule is kind of similar to the multiplication rule. When you divide, when you have a fraction under the radical. For example, here I have a radical a over b, so this is equal to radical a over radical b. A and b we call the radicand. Okay, gọi là radicand là những cái số a và số b gọi là radicand. Okay, cái symbol này nó gọi là radical. Okay. So how we're going to use this rule? It's pretty simple. Let me give you a very simple one with number. Okay, for example, I have square root of 16 over 25. Excuse me. So you see that I have a fraction 16 over 25 here, and I can split it up into two radical of 16 over radical 25. And you also recognize right where 16 is a perfect square. Okay, so perfect square tiếng Việt gọi là số chính phương ha. Số chính phương. So square root of 16 it give you 4, square root of 25 give you 5. Okay. Usually you can write like this. So square root of 16 is equal to square root of 4 squared. Okay, then you apply the radical principle. Square root of a squared equal to a if a greater than or equal to 0. Okay, that's why square root of 4 squared give you 4. Okay, but you know right away 16 and 25 is là cái số chính phương. Thành ra là khi mình lấy căn của số chính phương thì nó ra một cái số nguyên luôn. Okay. Trong cái ví dụ 2 này á, thì tôi sẽ cho một cái ví dụ mà có biến, trong đây là square root of 4a square over 25. Cái biến ở đây là biến a. Okay. So again I'm going to apply the formula. That can split into 4a square over square root of 25.
And 25 is a perfect square again. So chính phương, so 25 can give you 5. Square root of 4 square, I can split over square root of 4 times square root of a square using the multiplication rule. Last time we already learned. Okay. So for square root of 4 for số chính phương, so 4 give 2 over 5. But you have to be careful with square root of a square. If you learn a radical principle, it gives you absolute of a. Okay. So you gotta put a inside the absolute value because we don't know a is positive or a negative. So this one is called absolute. Okay. Absolute value. Trị tuyệt đối ha. Tuyệt đối. Mình có cái bị dị ứng quá là tệ luôn á. Tại dạo này dạy nhiều quá. 7 tấm lớp. Even though that online hết nhưng mà thầy vẫn tâm mệt. To be honest. Okay. Okay. So my answer over here is 2 over 5 absolute of a. Okay. Let's make sure that. Okay. Okay. So another thing I want to remind you that the radical here, this is very general term. So radical mean là căn. Okay. Căn nó là một cái term rất là general, nhưng mà ở đây mình là căn bậc 2 thì căn bậc 2 á mình gọi nó là square root. Okay. Square root. Hay mình gọi nó là second radical. Là căn bậc 2 ha. Mình dùng thỉnh thoảng mình dùng radical. R-A-D-I-C-A-L, radical. Okay. Radical is inside. Radical is inside the radical. Okay. Đôi khi mình cũng có thể dùng radical được cho căn bậc 2. Nếu mà mình muốn quick, mình muốn nhanh thì mình cũng có thể gọi, người ta cũng hiểu, đúng không? Nhưng mà một cách chính xác đó, radical nó rất là cái term nó is very general. Okay. Chẳng hạn như cube root là căn bậc 3 mình cũng có thể dùng radical, nhưng mà mình gọi nó là the third radical. Okay. Hay most of the time là mình gọi cube root. Okay. Cái ví dụ thứ 3 thì sẽ khó hơn một chút. Okay. Ví dụ thứ 3 này thì tôi sẽ cho các bạn 2 biến. Okay. So radical of 2a square b to the 4 over 50. Again, we're going to apply the formula right away. We're going to apply cái formula liền vô. So apply formula. Đây là một cái tính chất, cái property. Okay. Thì chúng ta có thể tách ra là square root of 2a square b to the 4 over square root of 50. Okay. On the top is the radical of the product, so this is the product of the radical. So I can split it up using the formula last time. And the bottom, you have to be careful with the bottom. The bottom is square root of 50. 50 is not a perfect square. It's not là số 50 phải là số chính phương. Okay. Nhưng mà khi mà chúng ta có thể tách ra là 25 và 2. Và 25 là số chính phương, thành ra chúng ta có thể viết là 5 square root of 2. I'm sorry. Okay. And absolute of a square, we don't know a is positive or negative, so there will be absolute of a, radical a over times square root of 2. Okay, so this is radical of a square. And square root of b to the 4, I can write it square root of b square raised to the second power. Okay, you can say like that, raised to the second power. Có nghĩa là cái lý thừa bậc 2, lý thừa 2. Okay, raised to the second power. So I have b square raised to the second power. And b square is positive, so I can throw it without using the absolute value. So my answer will be absolute of a square root 2, b square over 5 square root 2. And you see that
Square root of 2 and square root of 2 over here we can cancel out. So to cancel, okay, or this is sometimes you can this is synonym, cái đồng nghĩa với to cancel này thỉnh thoảng là tôi có thể nói là to cross out, okay. Cái này gọi là over ha, cái bar này gọi là over. Mình không có gì mình không có nói là divide, ok. Mình divide, khi mình nói divide chẳng hạn như mình nói số này divided by số này, hoặc là 3 going to 7 or 3 divide 7 or 7 divided by 3. Nhưng mà ở trong cái trường hợp mình chỉ dừng nói over thôi, mình chỉ cần nói over thôi ha, chứ mình không có cần nói là divide hay là cái gì đó. Ok. Và cái mọi thứ cái trên cái bar này á thì mình gọi là numerator ha, gọi là tử số, và denominator là mẫu số. Là cái này mình học rồi, numerator trong những cái video trước, tử ha, và denominator là mẫu số ha, quá dễ luôn. Khi mà các bạn học toán và tiếng Anh á, các bạn đừng có vô là mình biết là mình dịch ra, cái mình biết đó là tử mẫu, như mình khi mà mình nghe hoặc là mình đọc sách đó, mình đừng có dịch ra là tử và mẫu, nó tốn rất là nhiều thời gian. Đó là cái kinh nghiệm của tôi cho các bạn, tại khi mới qua nước Mỹ, mình học ở bên Mỹ thì mình áp dụng cái kiểu đó và mình học rất lại, mình đọc sách rất là nhanh. Và nếu mà có thời gian là tôi có thể kể cho các bạn cái kinh nghiệm của tôi học ở nước Mỹ như thế nào. Và không phải mình học không có học những cái ngành gọi là communication, những cái ngành vớ vẩn, mà mình đang nói về những cái ngành khoa học, những ngành toán lý hóa. Nếu mà if I have time, okay, I'm gonna do lecture on physics. Nếu mà tôi có thời gian tôi có thể dạy vật lý cho các bạn luôn. Okay. Tại vì cái background của tôi là mechanical engineering, and I have a master in theoretical mathematics, so you can totally trust my knowledge. Okay. Okay. In example number 4, trong cái example thứ tư này thì tôi muốn sử dụng cái công thức này một cách ngược lại. Okay, so I'm gonna use this formula here by going backward. It means that the question is given with two radical. Okay, like this, and I'm gonna combine. I'm gonna combine this. Okay, into one radical. I can rewrite this as one radical. Mình có thể viết lại dưới một căn thôi thay vì hai căn. Okay, I can rewrite. Okay, rewrite. Okay. Đó là những cái từ mà professor hay sử dụng khi mà giảng dạy toán ha, thì bạn cố gắng để nhớ những cái từ này, khi mà mình nghe thì mình biết liền. Okay. Okay, so I can apply it. So I can write like this, right? And you see that A and E you can cross out, right? So I have square root of 27 over 3, give you square root of 9, and give you 3. And this is very easy. It's very simple, right? Very simple. Okay. So that is the property I want to talk about today. On the second part of the lecture, I want to give you more example on how to simplify radical expression, and the example will be harder, more complicating. Sẽ phức tạp hơn, sẽ khó hơn. Okay. Radical simplification có nghĩa là sự đơn giản. Okay. Simplify đó, nó bắt nguồn từ chữ simplify ha. Simplify là đơn giản á, đơn giản giống như đơn giản biểu thức. Simplify algebraic, đơn giản biểu thức đại số, algebraic expression chẳng hạn như vậy. Okay, simplification hoặc là simplification. Okay, come from the word, it's derived from the word simplify. Okay. Okay, example. I'm going to use something like that, and this is more complicated. I have 2 over x squared minus y squared multiplied by 3 x plus y over 2. And they give us the condition. Okay, cái điều kiện, condition là điều kiện ha. Condition
điều kiện. Cái này gọi là condition nè. Đó, mấy cái này là x lớn hơn 0, y lớn 0, điều kiện. Okay, and this simple here. We can say it's different from, be different from. So I can say x is different from y. X is different from y. Còn cái này mình có thể nói là x is greater than or equal 0. This is y is greater than or equal 0. Okay. Lớn hơn hay bằng 0 or equal 0. Okay. Use this one. Get another piece of paper here. Okay. So how are we going to do this? How are we going to do this problem here? This one is more complicated, but I mean, it's not really that bad. You know, it's not really that bad at all. Let me see. I can use Sharpie. No, I think I'm going to use Sharpie. It's better. Okay. So by looking at this example, let me see. I can change the exposure. It's too bright, you know. Hey, I think this one is better this way, you know. I think so. Okay. Chúng ta thấy rõ ràng là khi mà when we analyze problem, we look at the problem, we see that this is là mình có thể sử dụng hàng đẳng thức ha, difference of square. Okay, so I can write this as x plus y times x minus y, right? Okay, and let's leave this for the time being. Okay, leave this. Khoan đụng đến cái này ha. Leave this for the time being. Cái này cái x square minus y square này gọi là hàng đẳng thức ha, gọi là factor formula. Factor formula là hàng đẳng thức á. Thức. Thực ra nếu mà một sinh viên mà qua Mỹ, một người Việt Nam mà mình qua nước ngoài sống lâu á thì sẽ dịch rất là khó. But I had a lot of experience with education in Vietnam because tại vì tôi hết lớp 12 rồi mới qua Mỹ, nên là tiếng Việt cũng sẽ rất là rành. Okay, rất khá chứ không phải là mặc dù là có vài từ sẽ quên trong toán, mà đa số các từ là biết hết. Okay. So the good thing about this is this: when x greater than 0, y greater than equal to 0, so it means x plus y greater. Và khi mà x plus y mà lớn hơn 0 thì chúng ta lấy căn thức bình phương của nó thì sẽ không còn trì tuyệt đối nữa. Okay, according to a radical principle, nguyên lý căn bậc 2, đúng không? Khi mà nó dương thì mình không có cần trì tuyệt đối nữa. Nếu mà mình không biết nó dương hay nó âm thì mình vẫn phải để trong dấu trì tuyệt đối. Okay, so we're gonna leave this like this. Okay, so we're gonna have x plus y outside, right? And radical 3, radical 2, we're gonna leave it inside because, and I can split it up into 2 radical because according to our formula here, huh? So I can simplify this. I can cross them out, huh? So what I have left is 2 radical 3 over x minus y. Okay, radical 2. Okay, but if you guys pay attention here, you will see that I can rewrite 2 as a square root of 2 square over x minus y square root of 2. Okay. And so I convert 2 to square root of 2 square, and square root of 2 square
I can simplify the square root of 2, so they give you only square root of 2 times square root of 3 over x minus y, so it gives you square root of 6 over x minus y, right? Because cái lũy thừa của cái căn 2 này á, là 2, còn cái lũy thừa cái căn 2 dưới mẫu này là 1, thành ra mình đơn giản mình còn 1. Ok, exponent là lũy thừa ha. So I can say like the square root of 2 raised to the second power square root of 2 raised to second power. Sometimes mình gọi là power. Okay, you can say the raised to the second degree. Okay, tại vì những cái này nó gọi là cái power number. Thực sự cái power number nó cũng chưa đúng, tại vì theo cái định nghĩa của power number nó phải là số nguyên cơ, nhưng mà cái mình đang có là radical 2, nó là irrational number. Thành ra là nhưng mà khi mình vẫn nói thì mình cũng có thể nói raised to the second power, or you can say raised to the second degree, or you can say this square root of 2 square, cũng cùng một cái ý nghĩa ha, không có gì. Okay. So this is your final answer here, and we cannot do anything else, right? We cannot simplify x and radical 6. We cannot do that, so we're going to leave it like that. Okay. So that is the first example. In the second example here, I want to show you how to combine radical together. Remember, you learn how to combine line term. Combining line term là cái gì, hiểu không? Combining line term là kết hợp những cái hạng tử giống nhau đó. Ok, này gọi là kết hợp ha. Term là hạng tử đó. Hạng tử. Chẳng hạn như 2x plus 3x là 5x. Ok, 2x cộng 3x là 5x. Okay, 2x plus 3x equal 5x. Okay, that's the mean combining line term because it's all the terms similar to each other. Okay, if the terms are not similar to each other, we cannot combine. Okay, you can multiply, but you cannot combine. Okay, first of all, I have something like this. I have 3 radical 5 plus square root of 20. Okay, plus radical 5. I don't know if I have another pen that's darker than this. Oh, maybe I do. Oh no, I don't have it. Okay. So you see over here, this is similar term right here, right? Radical 5 mean we can combine them. So we give you what? It give you 3 plus 1 is 4 radical 5. Okay, plus 20. Plus square root of 20. Okay. Question is this. Can we combine these two? Well, obviously it's not similar term, right? Nó không phải là hạng tử giống nhau, mình không combine được. Tuy nhiên là chúng ta có thể biến đổi. We can manipulate. To manipulate. Có thể dịch tạm là biến hóa, biến đổi. Có thể play around with that. Okay, to play around with that. Play around giống như là mình cái từ đó nó không có official. Cái từ này không có official. Nó không phải là chuyên ngành. Nó không phải chuyên ngành nhưng mà mình có thể dùng được. You can play around with it. Square root of 20, you can convert it to what? You can convert it to square root of 4 times 5, right? And you can apply the formula. Square root of 4 is 2, so give you 4 square root of 5. I can rewrite it, give you 2 square root of 5. Now they become like term, right? So it give you 6 square root of 5. And now you're done. Okay. All right. So far we learned how to simplify radical expression, even though the problem is one of them is harder than the other. And the third example, I want to show you how to prove. Prove là chứng minh đó. Chứng minh. Okay. And maybe some of you already learned how to prove in the 8th grade.
chứng minh rồi, chứng minh có thể là không khó, thì khi các con học những lớp chuyên thôi thì chúng ta học là chứng minh. Thì có nhiều phương pháp chứng minh, chứng minh việc trái qua phải, chứng minh bằng contradiction, chứng minh có nhiều phương pháp chứng minh. Nhưng mà cái trình độ algebra kiểu này thì nó chỉ chứng minh nó rất là đơn giản thôi. Đa số là manipulation, biến hóa như thế nào đó để cho cái kết quả của mình nó make more sense á. Khi mà cái kết quả nó make more sense thì có nghĩa là cái bài chứng minh của con đã done. Okay, so the proof over here is very simple, and there's the different strategy of proving. You can go from the left to right, right to left. You can go from both sides. As long as you have very logical conclusion, then you're done. Okay. I'm not going to go through really in detail how many different methods, but in this problem, I believe that everybody can do it. Mọi người, mọi cái học sinh cũng có thể làm được. Okay. All right. So what is the question? So the given số A lớn hơn số B và lớn hơn 0. Okay. This information is very important. Cái thông tin này rất là quan trọng ha. Và chúng ta muốn chứng minh square root of A minus square root of B less than square root of A minus B. Okay. So how are we gonna do this? Thông thường thì cái con chứng minh có nhiều phương pháp chứng minh lắm, bây giờ cũng khó mà có thể list ra được. Okay. Nhưng mà nếu mà các con để ý á, thì thường mà khi các con gặp radical á, thì các con hay bình phương nó lên để nó bỏ cái radical đi. Cái radical nó rất confusing. Okay, nó làm cho mình bị rối á. Okay, nên là bình phương nó lên. Okay, you raise both sides. Khi mà you raise both sides, and when you after you raise both sides, it will turn out to be something logical. Cái gì mà khi mà con raise both sides mà con có được cái biểu thức mà nó hợp lý ấy, thì có nghĩa là bài chứng minh của con các bạn nó xong. Okay. Alright, so I'm gonna raise both sides. Okay. So if I apply the formula here, right? Give you this. Nếu các bạn học thuộc công thức này ha, hàng đẳng thức phải không? A trừ B tức là bên bằng A bình trừ 2B còn B bình. Đó là phương pháp học của Việt Nam không? Tôi với mình nhớ tại vì cái đó là tôi đã từng học các bạn trong lớp. A trừ B tức là bên bằng A bình trừ 2B cộng B bình, A trừ B tức là A bình cộng 2B cộng B bình, A bình trừ B bình bằng A bình, A cộng B nhân A trừ B. Đó, quá dễ luôn. Ok. Cái này á, cái này rất là quan trọng nè. Square root of A minus B squared. So we're going to use this formula. So we know that A is greater than B, right? If A greater than B greater than 0, it means that A minus B greater than 0. And if A minus B greater than 0, when you take square root and you square it, there's no more radical. Okay? Tại vì A minus B greater than A số A trừ số B lớn hơn số 0 rồi. Tại A lớn hơn B đúng không? A lớn hơn B thì A trừ B lớn hơn 0. A trừ B lớn hơn 0 là khi mình lấy căn bậc 2 và bình phương lên thì mình bỏ cái chỉ tuyệt đối thì we throw away get rid of. To get rid of. Bỏ đi ha. Giống như to throw away. Loại bỏ ha. So you throw away the absolute value. So what you have left is what? Just A minus B. The same thing over here. Similar. Cách giống như vậy. Okay. Likewise. Similarly. Likewise. Cái này là những cái từ nó gọi là transitional, trong tiếng Anh mà các con học tiếng Anh nó gọi là transitional adverb. Transitional adverb là khi mình dùng để mình chuyển ngữ đó. Thì square root of A squared is A luôn, tại vì A lớn không. Okay. Plus B square root of B squared. So this is square root of B squared. Plus B minus 2 square root of A B less than A minus B. All right, so I'm gonna flip around. So I'm gonna A minus A plus B less than 2 square root of AB. Okay, biến đổi qua biến đổi lại ha. So give you 2B less than 2 square root of A plus B. So give B less than square root of AB. Okay, so this is the statement
Ok, một cái statement như vậy mình không có biết đúng hay sai, cái này nó gọi là cái statement thôi. Mình không biết cái này đúng hay sai thì mình phải chứng minh. Cái này nó là always true, always đúng. Khi mà mình chứng minh cái này đúng thì cái này đúng, đúng rồi. Khi suy ra cái này đúng, ok, mà cái này đúng thì suy ra cái này đúng. Ok, vậy mình sao mình chứng minh được là b nhỏ hơn, b less than square root of ab? Very easy, very easy. Look at this. Okay, I'm going to use this side. Okay, mình có gì? Mình có a lớn b đúng không? A lớn b. Vậy suy ra square root of a lớn square root of b đúng không? Mình căn hai vế đúng không? Vậy mình nhân, nếu mà mình nhân both sides square root of a times square root of b thì bằng lớn hơn square root of b times square root of b đúng không? Và square root of a times square root is square root of ab. Square root of ab lớn hơn square root of b square, and b lớn hơn 0, so square root of b square is b. So we know that square root of ab always greater than b. Vậy cái này true. Done. Cái này true. Đúng hết, quá hợp lý. Vậy các bài chứng minh của con xong. Okay. So in order to be good at proving, we have to practice a lot. Okay, it's not just about algebraic simplification, algebraic manipulation anymore, nhưng mà còn chứng minh nó còn có cái logic, và nếu mà thì rảnh thì sẽ làm những cái như vậy chứng minh được. Nếu mà as your request, okay, if you have requested, then I can do it. Okay. So on the third part of our lecture today, thầy muốn discuss về một cái chủ đề. Và cái chủ đề nó gọi là khử căn thức ở mẫu số. Thì khử căn thức ở mẫu số tiếng Anh là cái gì? Khử căn thức ở mẫu số tiếng Anh gọi là rationalization. Khử căn thức ở mẫu số gọi là ration, nó bắt nguồn từ chữ rationalize, động từ ha. Rationalize động từ, khử căn thức ở mẫu số. Rationalization danh từ sự khử căn thức ở mẫu số. Okay. Có nghĩa là given a radical expression, you want to beautify it, làm cho nó đẹp hơn, làm cho nó ngắn gọn hơn, thì chúng ta không thể để cái căn thức, để cái căn ở dưới mẫu. Chúng ta phải đưa cái căn lên tử thức, tử số, hoặc là làm sao cho nó biến cái căn ở dưới mẫu đi. Okay, we don't want to radical under denominator. Okay, we have to throw it away. But throw it away doesn't mean you just go ahead and throw it away. You know, it doesn't work like that. Okay. What I mean over here, we have to rationalize it. What does it mean by rationalize? Okay. For example, I have something like that. 1 over square root of 3. So you see that mình có một cái căn 3 dưới mẫu. Okay. Và chúng ta cần phải khử nó bằng cách nào? Chúng ta nhân tử và mẫu cho chính nó. Okay. We multiply the top and the bottom by itself. Multiplying top and bottom by itself. Okay, by itself here. So I'm going to start with radical 3. Over here you have radical 9, which is radical 3 over 3. Done. So I successfully converted. Okay. Successfully rationalize a radical expression. Okay. On the second example, I have something like this. Oh, so what we're going to do? Ở dưới mẫu mình có căn 3 cộng 1. Trong những cái trường hợp như vậy mình phải nhân bởi một cái lượng liên hợp. Lượng liên hợp tiếng Anh là conjugate. Lượng liên hợp. Đấy. So cái lượng liên hợp ở trường hợp này, cái lượng liên hợp của căn 3 cộng 1 là căn 3 trừ 1. So conjugate of căn 3 cộng 1 là căn 3 trừ 1. Okay, so again we're going to multiply the top and the bottom by căn 3 trừ 1.
Okay, nhân vô. Okay, and you see at the bottom that's the difference of square. A plus b, a minus b, right? A plus b times a minus b, so give you a square, so give square root of 3 square minus 1 square. Này hàng đẳng thức ha, hàng đẳng thức này a cộng b nhân 2 trừ b bằng a bình trừ b bình nè, thấy không? So we have square root of 3 minus 1, so square root of 3 square is 3, 1 square is 1, so square root of 3 minus 1 over 2, and you're done. And you're not doing anything else. Okay. Một cái ví dụ nữa, cái conjugate trong cái trường hợp này cũng hơi khác một xíu, nhưng mà nó cũng vậy thôi. Muốn cái conjugate của căn 5 trừ căn 3 là căn 5 cộng căn 3. Vậy tìm conjugate, tìm cái lượng liên hợp cũng rất là dễ các bạn. Mình chỉ cần đổi cái dấu thôi, chỉ cần đổi cái dấu thôi là mình có cái lượng liên hợp. Okay. All right, so I think that's all for the lecture today. Checking for that at I think about half an hour, 45 minutes. But I can tell you this. Hopefully, I have enough time to do more video in the next few days or the next few weeks. I don't want to stop, to be honest. I want to help, but there's so many things going on with me. But I promise that I will make another video, but hopefully that I have time. Okay, but you guys want me to help you with anything? Con muốn thầy trả lời những câu hỏi gì con thấy tốt là con hỏi lên. Okay, I'm willing to answer or reply any comment. All right, I'll see you next time. Bye bye.